Xin chào mọi người, lại là Bom đây. Không ngoa khi nói K-Biz là một nơi ồn ào và đầy sự phú phiếm. Đây dường như là thế giới dành cho những con người hướng ngoại, hoạt ngôn hay thậm chí là tính toán. Nhưng trong cái chốn thị phi ấy vẫn có chỗ dành riêng cho những idol hướng nội và nhút nhát. Không sôi nổi hòa đồng, họ cứ thấy sống với thế giới tĩnh lặng của riêng mình. Một trong số đó phải kể đến trưởng nhóm Taeyeon của SNSD. Hôm nay tạm gác sushi qua một bên, chúng mình cùng nói một chút về cô nàng main vocal này nhé. Let's go! 네, 안녕하세요. 스웨스의 태연입니다. Kim Taeyeon sinh ngày 9 tháng 3 năm 1989 tại Jeonju, Hàn Quốc. Cô nàng là con thứ hai trong gia đình, phía trên có một anh trai và phía dưới có một em gái. Phát hiện ra tình yêu về âm nhạc vào năm 13 tuổi, cô bé Taeyeon đăng ký vào học viện SM Academy và lặn lội từ Jeonju đến Seoul vào mỗi chủ nhật để học thanh nhạc. Sau khi vượt qua 9.000 đối thủ và trở thành quán quân của cuộc thi SM Best Root Competition năm 2004, cô gái của chúng ta đã chính thức trở thành thực tập sinh nhà SM và ra mắt của SNSD vào năm 2007. Không chỉ là giọng ca chính của SNSD, Taeyeon còn được nhiều chuyên gia đánh giá là một giọng ca cực kỳ nổi trội trong giới ca nhạc sĩ. Với màu giọng độc đáo và kỹ năng thanh nhạc đỉnh cao, cô nàng dần chiếm được cảm tình của công chúng qua những bản OST và chính thức bước ra solo vào năm 2015. Ít tham gia quảng cáo và diễn xuất, Taeyeon dành mọi tâm huyết cho việc ca hát. Dù là hát cùng Sosi, hát solo, song ca cùng nghệ sĩ khác hay hát cùng nhóm nhỏ thực tập sinh, nàng họa mi của K-pop dường như chỉ hứng thú với âm nhạc. Taeyeon đưa vào album rất nhiều quan điểm âm nhạc của mình, không bằng lòng với một thể loại âm nhạc duy nhất. Trong suốt sự nghiệp, nàng đã thử nghiệm và theo đuổi vô vàn thể loại. Nếu như Five và Eleven vẫn là thể loại ballad thế mạnh, thì ai là rock điện tử? Why là EDM? Something New là alternative rock. Và Rain thì lại chuyển ngay sang R&B. Nói riêng về ai, khác với suy đoán của người hâm mộ khi cho rằng cô nàng sẽ hát dòng nhạc ballad sở trường, mini album I đã cho thấy một Taeyeon hoàn toàn khác, thử sức với rock metal đi kèm với tiếng guitar điện. Công chúng hoàn toàn bất ngờ và hào hứng với I. Không chỉ đứng đầu tất cả bảng xếp hạng trong nước sau 5 phút, MV I cũng cán mốc hơn 100 triệu lượt xem và giành 11 cúp trên sở âm nhạc. Hay kể cả những ca khúc tiếp theo như Why, Rain, Something New, I Got Love đều có thành tích nhạc số vô cùng cao. Cá nhân Bom thì thích I Got Love nhất, một ca khúc urban R&B như vậy là một món ăn vô cùng mới mẻ tại K-pop. Và có vẻ như Taeyeon luôn không ngần ngại thể hiện quan điểm âm nhạc này của mình khi vào năm 2019 trong một dịp trả lời phỏng vấn cho tạp chí Lelon, Taeyeon đã bày tỏ nhiều suy nghĩ về sự nghiệp. Em đã đào một cái giếng được hơn 10 năm rồi, đôi khi em sẽ thay đổi chiều rộng của nó, nhưng chưa bao giờ em muốn thay đổi hướng đi của cái giếng cả. Có vài thời điểm em sẽ nới rộng nó ra, vài thời điểm em sẽ thu hẹp nó lại. Bên cạnh việc yêu quý cô vì chất âm nhạc thuần túy, rất nhiều Seoul đã công nhận chính tính cách thẳng thắn của Mark Taeyeon đã khiến họ fall in love. Không hiền lành những cô gái ngoài kia, Taeyeon luôn đứng lên thẳng thắn nói ra những sai trái bất công mà mình hay đồng nghiệp phải chịu. Từ diss nhà đài vì vô trách nhiệm, KBS 뮤직뱅크에서도 열심히 하는 가수들이 노래 열심히 할 수 있도록 좋은 환경 부탁드리도록 하겠습니다. 더 열심히 đến diss công ty vì thờ ơ với nghệ sĩ. Taeyeon dường như chưa từng sợ hãi bất cứ điều gì, nhưng có thể đúng như người đời nói, ông trời không cho ai tất cả bao giờ. Người ta cứ nhìn Taeyeon như một người nghệ sĩ hào nhoáng mà quên đi rằng nàng cũng chỉ là một con người bình thường, cũng có những cảm xúc như bao người. 13 năm lăn lộn trong giới showbiz vốn khắc nghiệt, nhiều người nhận ra nàng kid leader năm nào đang dần trở nên khép kín. Sau sự lần lượt ra đi của hai người em thân thiết và mới đây nhất là bố mình, người hâm mộ dần nhận ra dấu hiệu của căn bệnh trầm cảm nơi cô. Một điều tích cực giữa những khó khăn là ít nhất Taeyeon đang rất thẳng thắn chia sẻ về căn bệnh của mình. Nàng sơn ca của Seoul không chỉ hát hay, không chỉ thẳng thắn mà còn rất dũng cảm. Phải ở trong hoàn cảnh đó mới hiểu việc thừa nhận mình mắc bệnh trầm cảm khó khăn đến thế nào. Như chia sẻ của nàng trong channel SNSD được bao nhiêu người nghe và thấu hiểu. 싫어하는데 나도 뭔가 같이 어울려 놀고 싶고 한데 혼자 있고 싶어. Người ta cứ khen Taeyeon có giọng hát đầy tình cảm, nhưng có ai nghĩ nàng đang hát về những đau khổ và hạnh phúc, những thất vọng và hy vọng của chính bản thân mình. Nhưng Hira Glitter đã nói rằng không ai tắm 2 lần trên một dòng sông. Cuộc sống vẫn phải trôi đi, người ta chẳng thể làm gì ngoài tiếp tục cố gắng. Đã từng có rất nhiều netizen chỉ trích việc Taeyeon livestream quá thường xuyên, nhưng Bom lại thấy khác. Chỉ cần nàng còn muốn giao tiếp và chia sẻ với mọi người, thì đó còn là một tín hiệu tốt.
Nàng chia sẻ những suy nghĩ, lắng nghe người hâm mộ và có những mối quan tâm mới. Một trong số đó là sở thích làm nail vô cùng dễ thương. Ở nhà hơn ra đường, Taeyeon chia sẻ nàng khoái ngủ dậy muộn, vẽ tranh, chơi điện tử và tự vẽ móng. 집순이라는 별명 본인은 어떻게 생각하세요? 집순이. 잘 지은 별명이라고 생각해요. Mà không thích chơi đâu, cô nàng vẽ móng đẹp thật đó nha. 실력을 자랑하며 자신의 손톱은 물론 다른 스타들에게까지 능력을 발휘하고 있었는데요. Chưa kể khi livestream nàng còn rất hay bị fan chọc ghẹo. Nhờ thế mà rất nhiều fan đã thấy được mặt dễ thương mà trên truyền hình Taeyeon không thể hiện. Là một người hay ngại ngùng, mỗi khi được fan tỏ tình, nàng chỉ cười ngượng ngùng rồi kêu thôi mà chị biết rồi. Hay khi bị fan trêu nhờ sâu tên son, nàng cũng lật đật chạy đi lấy từng cây để đọc cho fan nghe. Mong cực kỳ recommend mọi người xem livestream của Taeyeon nhé. Cuộc sống là những chuỗi ngày không ngừng đấu tranh với chính mình. Taeyeon đang cố gắng, Bom đang cố gắng và các bạn cũng vậy. Bom hy vọng rằng Taeyeon luôn luôn nhớ còn vô vàn người đang yêu thương mình để mạnh mẽ bước tiếp. Và lời cuối cùng, Bom rất mong chờ những tác phẩm tiếp theo của Taeyeon và mọi người cũng vậy phải không nào? Đến đây thì Bom phải nói lời chào tạm biệt rồi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những số sau nhé. Xin chào, 안녕.